Bạn chọn 600.000 mỗi tháng cho phòng gym xịn hay 500.000 một lần mua 2 quả tạ đơn? Liệu phương án thứ hai có giúp body anh em nét như Sony? Như hồi đại dịch Covid, chỉ có một thứ cứu được xám khỏi cảnh đánh mất 12 năm công sức tập luyện. Đoán xem là cái nào? Đúng rồi, 2 quả tạ đơn. Và 2 món này nữa. Tạ đơn tôi chung của chủ phòng. Video hôm nay Xám sẽ chứng minh luôn một điều mà đám anh em cứ hoài nghi mãi. Anh em không cần máy móc xịn sò, không cần barbell nặng nề, không cần cable lủng lẳng để tạo progressive overload, tức là làm cơ bắp liên tục bị thử thách mạnh hơn theo thời gian nhờ tăng trọng lượng. Chỉ cần 2 quả dumbbell này. Video này mấy ông sẽ học được: 1. Học cách kiểm soát các yếu tố như thời gian căng cơ, số rep, thời gian nghỉ, góc độ tập, kỹ thuật bài tập cô lập, thì ngay cả ở nhà, cơ vẫn phát triển đáng kể. 2. Lịch tập cụ thể cho lưng, chân và tay, toàn bộ chỉ dùng dumbbell. Riêng ngực thì sẽ không đào sâu vì hít đất đã giúp cơ phát triển tốt và nhiều biến thể tốt hơn dumbbell rồi. 3. Trường hợp nào nên tập ở nhà với dumbbell? Và 4. Trường hợp nào không nên sử dụng chúng nữa? Nào vào luôn thôi. Dumbbell liệu có đủ cho cơ phát triển? Nghe này, Xám từng nghĩ y chang anh em, tạ nhẹ thì làm sao xây được cơ. Cơ bắp cần nặng mới to, phải barbell squat 120kg mới chân to, phải cây bộ râu hơn chục miếng lưng mới dày. Nhưng hồi Covid, phòng gym đóng cửa. Xám chỉ còn lại 2 quả tạ 10kg và vài chục cái ghế nhựa duy tân làm bench, làm dumbbell và nhiều trò con bò mà tôi có thể nghĩ ra cho tụi nó. Ban đầu thất vọng kinh khủng, cảm giác như công sức 12 năm sắp đổ sông đổ biển đến nơi. Nhưng sau khi thử nghiệm, Xám mới nhận ra cơ bắp nó chả quan tâm anh em tập ở đâu, thiết bị nào. Nó chỉ quan tâm anh em có tạo được căng thẳng đủ lớn lên từng sợi cơ hay không. Còn anh em mới bắt đầu thì sao? Áp dụng đúng lịch tập và chuẩn động tác, anh em cũng sẽ có thành quả đáng ngạc nhiên đấy. Vậy cơ bắp gạo dumbbell hay phòng xịn? Khoa học nó nói thế này: hypertrophy, tức là sự tăng kích thước sợi cơ, xảy ra chủ yếu nhờ 3 cơ chế. Thứ nhất là mechanical tension, lực kéo dài và mạnh lên sợi cơ. Thứ hai là metabolic stress, tích tụ lactate, ion hydro khi tập rep cao và nghỉ ngắn. Thứ ba là muscle damage, gây tổn thương sợi cơ để cơ thể sửa chữa lớn hơn. Với dumbbell, anh em khó tạo mechanical tension cực đại như tập với các loại máy được thiết kế riêng. Đó là sự thật. Nhưng bù lại, rất dễ tạo metabolic stress và muscle damage. Sudfeld năm 2010 đã tổng hợp rõ ràng, 3 cơ chế này đều dẫn đến hypertrophy, không phải chỉ mỗi lốt tạ nặng mới làm được. So sánh trực tiếp luôn nhé, tập nặng 46 rep so với tập nhẹ 15 đến 20 rep. Nhiều nghiên cứu, Morton et al. Cho thấy nếu tổng volume tương đương, số set nhân với số rep nhân với mức lốt tạ nặng và anh em đẩy gần phai lua, RPE 80, thì kết quả tăng cơ gần như bằng nhau. Ai chưa biết RPE là gì thì xem video này. Tạ nhẹ không ảnh hưởng gì nhiều, chỉ cần đẩy metabolic stress cao hơn bằng cách nghỉ ngắn. Kết hợp drop set. Drop set là kỹ thuật khi bạn vừa kết thúc hiệp cuối cùng của một bài tập thì hãy tập tiếp, hạ tạ dần cho đến khi bạn gãy thì thôi. Tempo chậm. Tempo nói đơn giản là nhịp độ bài tập hay thời gian bạn thực hiện động tác chậm rãi có kiểm soát, không cần tập hùng hục như một con sói. À thì, tôi là sói nhưng tập chậm nha. Nào cùng bắt đầu vào lịch tập thôi. Nhưng trước khi bắt đầu vào lịch tập thì Xám chuẩn bị tung ra ứng dụng độc quyền giúp bạn lên thực đơn thuần Việt, được cá nhân hóa theo nhu cầu calo. Tất cả chỉ với mức giá cực kỳ phù hợp túi tiền sinh viên. Hiện tại, chúng mình đang tìm kiếm 50 người dùng tiên phong để trải nghiệm miễn phí trong tháng đầu tiên. Ý kiến đóng góp của bạn sẽ giúp tụi mình hoàn thiện sản phẩm tốt hơn. Đăng ký ngay qua form tại phần mô tả. Những ai nên dùng dumbbell? Nghe Xám kể luôn. Thứ nhất là anh em mới bắt đầu tập. Chưa biết bắt đầu từ đâu, chưa dám hỏi PT hướng dẫn vì sợ bị chém giá. Thì tập ở nhà với dumbbell là cách an toàn nhất để làm quen với động tác và xây nền tảng cơ bản trước khi nhảy vào gym đông người. Thứ hai là sinh viên, người đi làm bận rộn. Tiền thuê phòng gym tháng này lại đắt hơn tiền ăn, hoặc lịch làm việc không cố định nên không thể cam kết đi gym đều. Tập nhà tiết kiệm cả thời gian lẫn tiền bạc mà vẫn đủ để giữ form. Thứ ba, và đây là điều Xám muốn nhấn mạnh, những anh em đang gặp vấn đề về tâm lý. Có thể là trầm cảm, lo âu xã hội, ngại đám đông, hoặc đơn giản là tự ti về body hiện tại nên chưa dám bước chân vào gym. Xám hiểu cảm giác đó. Cảm giác như ai cũng nhìn rồi body Samsung mình, ai cũng giỏi hơn mình. Tập nhà cho anh em không gian riêng tư để tự tin dần lên, rồi khi đã thấy kết quả, lúc đó muốn ra gym hay không là quyền của anh em. Cuối cùng là những người đã từng tập gym nhưng nghỉ dài, dịch bệnh, chấn thương hoặc lý do cá nhân chẳng hạn như bị Grab ở đó từ chối. Giờ muốn quay lại nhưng chưa sẵn sàng cam kết dài hạn. Dumbbell giúp anh em kiểm tra lại thể trạng của mình mà không phải ký hợp đồng 6 tháng. Lịch
tập và hướng dẫn cụ thể. Giờ thì vào phần hành động thực tế luôn nhé. Lịch tập này được thiết kế cho 3 buổi mỗi tuần, phù hợp với anh em bận rộn nhưng vẫn muốn duy trì Progressive Overload, tức là dần dần tăng thử thách cho cơ bắp để chúng phát triển. Nhớ gom cấp 5 đến 10 phút trước mỗi buổi, xoay khớp, vài set nhẹ để máu lưu thông. Ngày 1, ngược vai. Ngày 1 tập trung vào ngực và vai, hai nhóm cơ làm anh em lớn lên nhìn thấy rõ nhất. Với ngực, Xám ưu tiên đẩy mạnh các biến thể hít đất kết hợp dumbbell để tạo mechanical tension cao. Bắt đầu với dumbbell push, các bắt đầu với tư thế chống đẩy như bình thường, nhưng khó hơn ở chỗ hai bàn tay phải nắm chặt hai cục dumbbell. Mục tiêu để tăng phạm vi chuyển động của cơ ngực lên cao, để cơ ngực được đánh nhiều hơn. Hít xuống càng sâu thì càng phê cảm giác ngực sẽ bị giãn ra hết cỡ. Lưu ý form động tác, khi xuống sâu rất dễ bị trật cổ tay vì đa phần dumbbell rất dễ bị lăn. Vì thế, chuyển động ở bài này chậm rãi, hạn chế bùng nổ. Làm 3 set 8-15 rep. Incline push up, cũng cầm dumbbell để tác động vào phần upper chest ngực trên. Bài này tập hít đất như bình thường, cho mũi hoặc một bên má chạm nhẹ sàn nhà là ok. Chuyển sang vai, overhead press là bài chính ngồi hoặc đứng, cầm tạ ngang vai, khuỷu hướng xuống dưới rồi dần đẩy lên, tránh tổn thương đến khớp vai bằng cách không hạ quá thấp. 3 set 8-15 rep. Superset với lateral raise dựa tương. Từ từ nghiêng để tension mạnh ở phần nửa dưới rep, nâng tạ ngang vai, giữ 1 giây ở đỉnh, rồi dần hạ tạ xuống. Kết hợp drop set, nếu đạt đến ngưỡng thất bại tại hiệp cuối cùng, dùng tạ nhẹ hơn nếu có, rồi tập đến khi nào vai bạn gãy thì thôi. Kết thúc ngày bằng rear fly để vai sau cân bằng, cúi người, kéo tạ rộng khuỷu, co cơ vai sau và giữ nguyên 1 giây ở đỉnh. KPI cho ngày 1, tăng rep hàng tuần hoặc giảm thời gian nghỉ xuống 45 giây nếu cảm thấy dễ. Ngày 2 là lưng và tay. Hai nhóm cơ này hay bị bỏ qua nếu tập tại nhà, nhưng chúng lại quyết định vóc dáng tổng thể khi mặc áo. Với lưng, kéo lưng với ngực dựa ghế dốc cho phần cơ lưng dày ở phần giữa và phần trên, nằm sấp trên ghế bench, kéo tạ với cử rộng, giữ nắm tay dưới khuỷu để tránh bicep lấn át. 3 set 8-15 rep. Superset bài này với kéo lưng bằng một tay cho phần lưng có độ rộng, ai không có ghế bench thì cho bài này vào bài chính. Một tay chống bench hoặc ghế nhựa Duy Tân, Xám thề là không có quảng cáo nha. Nhưng nó ngon bổ rẻ, kéo tạ gần sát về hông, giữ khuỷu sát thân ở trên đỉnh 1 giây rồi từ từ hạ xuống. Kéo dài động tác ở dưới để muscle damage cao hơn. Lưu ý, tránh để tạ chạm sàn. Ông nào đặt hẳn tạ lên sàn là ăn gian nha. Đến phần cơ tay, hammer cơ cho brachialis, cơ tay trước, làm bắp tay dày, cầm tạ trung tính, cơ xen kẽ, xoay nhẹ ở đỉnh. 3 set 12-20 rep, superset với overhead tricep tension. Cầm một tạ đơn trên đầu, hạ chậm sau gáy, duỗi mạnh để kích long head tricep. Nếu muốn try hard, thêm bài tập bổ sung như incline cơ trước để upper đỉnh bắp tay trước và diamond boost cấp cho cơ bắp tay sau. Nghĩa là vừa superset, vừa bổ sung thêm bài tập vào những rep cuối cùng để cho tay bạn gãy thì thôi. Cái này khá nâng cao nên ai quen rồi thì mới bổ sung thêm vào cuối set nhé. Ngày 3 dành cho chân và nhóm cơ tự chọn, linh hoạt để anh em điều chỉnh theo điểm yếu cơ thể hoặc sở thích. Chân là nền tảng mà mọi thằng đàn ông nào cũng cần, từ lao động nặng ở ngoài đến làm việc nhà với vợ, mấy ông hiểu ý sáng trước. Bắt đầu với split squat cho cơ mông, chân bước rộng về phía trước hoặc phía sau hạ thân xuống, rồi đẩy lên bằng đùi. 3 set 8-15 rep mỗi bên, superset với động tác narrow technique forward cho cơ đùi. Đẩy đầu gối về trước để cơ đùi trước được kích hoạt. Tiếp đến là Romanian deadlift cho hamstring, cúi người, giữ lưng thẳng, stretch sâu ở dưới với tempo chậm. Phần tự chọn 1 đến 2 nhóm yếu như cơ cẳng chân, dùng bậc thang, giữ dumbbell. Stretch full ở dưới với pause 2 giây hoặc thêm phần cơ bụng nếu cần core strength. Khi nào không cần dumbbell nữa? Nghe này dumbbell tại nhà xịn đấy, nhưng nó không phải là giải pháp vĩnh viễn cho tất cả mọi người. Trừ ông nào thuộc diện hướng nội có điều kiện thì chơi hẳn phòng gym cá nhân thì tôi không nói. Có 4 dấu hiệu rõ ràng báo cho mấy ông biết, đến lúc phải ra gym rồi đấy. Dấu hiệu 1, tạ nhà đã quá nhẹ, mà mua thêm thì tốn hơn cả tiền gym. Khi anh em đã đẩy được 2 quả tạ 20kg lên 15-20 set dễ dàng, mà muốn tăng lên 25 đến 30kg thì giá mỗi cặp đã vài triệu rồi. Lúc này toán học nó đơn giản, 600k một tháng gym hoặc có nơi rẻ hơn chỉ 300k một tháng với đầy đủ tạ từ 2,5kg đến 50kg và kính thưa các loại máy. Còn rẻ hơn mua thêm tạ nặng. Progressive Overload cần tăng load liên tục, mà nhà anh em không phải kho tạ được và sàn nhà cũng không chịu nổi cả 100kg nếu chẳng may bị rớt tạ. Dấu hiệu 2, cơ bắt đầu mất cân bằng vì thiếu máy móc. Dumbbell có rất nhiều biến thể để tập, nhưng có những góc kích thích cơ mà nó làm không được. Ví dụ, cable crossover cho inner chest, LAT pull down cho lưng xòe rộng với grip đa dạng.
Khi anh em thấy vai trước to mà vai sau lép, ngực giữa khá mà upper chest thiếu, chân trước còn yếu hơn mông, đó là lúc cần máy chuyên biệt để tác động đúng vùng yếu. Dấu hiệu 3. Động lực tụt dốc không phanh vì tập một mình quá lâu. Tập nhà tiện thực, nhưng không khí nó khác hẳn. Không có anh em cạnh tranh, không có gương soi full body, không có bạn hỗ trợ khi đẩy nặng. Sam thấy nhiều đứa tập nhà 6 tháng rồi bỏ vì buồn, dễ bỏ ngang. Gym có cộng đồng, có năng lượng, có động lực. Thấy thiên hạ deadlift 100kg là tự nhiên muốn đú hơn, người ta 120kg luôn, tôi đi dép trong bụng mấy ông. Dấu hiệu 4. Anh em muốn phát triển sức mạnh thực sự, không chỉ cơ bắp đẹp. Hypertrophy với dumbbell thì ổn, nhưng muốn tăng sức mạnh tuyệt đối, kiểu squat 150kg, deadlift 200kg, bench 100kg thì phải có barbell và dàn rack an toàn. Dumbbell không cho phép anh em lốt đủ nặng để kích thích hệ thần kinh trung ương, phát triển sức mạnh tối đa. Muốn trở thành phiên bản tốt nhất thật sự, chứ không chỉ mặc áo cho đẹp thì gym là bắt buộc. Nếu thấy hữu ích, like, subscribe và comment dumbbell only để Sam biết anh em đang tập tại nhà mà cần động lực nhé.